Mà cháu thấy đỡ thế nào không? Cháu đỡ hơn rồi không ạ? Thế nào? Nghe tốt rồi. Thôi cháu nằm xuống nằm. Thế nhà cháu ở đâu? Cháu không có nhà đâu không ạ? Cháu cũng là trẻ mồ côi. Cháu cũng không có nhà để ở. Cháu mới đến một công trường làm việc, xong rồi bị họ ném xuống sông thôi. Thế cháu có biết ai ném cháu xuống sông không? Cháu không biết đâu không ạ. Thế. Cháu đi làm thuê trong một công trường, xong rồi có một nhóm người họ đuổi bắt cháu. Họ cho vào cháu vào bao tải, họ ném xuống sông. Cháu cũng không biết họ là ai cả. Cháu bây giờ còn yếu thì cháu cứ nằm đây nghỉ ngơi. Thế sau này cháu khỏe, có nghĩa là cháu cứ nghỉ ngơi ở đây nữa không? Thì coi như nhà ông chẳng có cái gì đâu, cháu cứ ở đây. Rồi sau khỏe thì là vẫn tính chuyện tiếp. Cháu cảm ơn ông đã cứu vớt cháu. Ông cho cháu ở nhà đây mấy hôm. Lúc nào khỏe cháu sẽ không ở đây làm phiền ông nữa. Cháu cứ yên tâm ở đây đi. Những người hãm hại cháu là coi như là người ta không biết cháu ở đây đâu. Cháu cứ yên trí như thế. Vâng, cháu cảm ơn ông. May mà có ông cứu cháu. Nếu không chắc cháu cũng không còn sự sống nữa đâu ông ạ. Hôm nay cháu cứu được mạng sống của cháu này là tốt lắm rồi. Bởi con sông đây là nó ghê gớm, nó chảy xiết lắm. Nên là cháu vào bờ thế này là tốt lắm rồi. Vâng, cháu cũng cảm thấy là cháu rất may mắn.
thì cháu còn được gặp ông thì được ông giúp đỡ nữa. Thế cháu coi như là cháu bây giờ còn yếu, cháu cứ nằm nghỉ ngơi đây để ông đi vét lưới xong về ông được con cá nào không? Hay là ông cho cháu đi cùng ông nhé. Thôi không, con ở nhà để ông đi. Alo. Ừ. Em kiểm tra kỹ ở cái chỗ để vật liệu đấy. Em có thấy không? Em kiểm tra hết rồi không thấy ạ? Ừ. Thế để anh kiểm tra lại thế nào nhé. Ừ. Chào em. Sao lại thiếu thiết bị vệ sinh của nhà không? Ừ. Sao không thấy cái ngân hàng cái đâu?
Thế hôm nay em không phải đi học à? Dạ hôm nay em được nghỉ. Cho anh nhờ một chút nhé. Dạ vâng. Đấy, tất cả cái thiết bị vệ sinh với là cái nội thất của cái nhà ở trên Sơn Hạ ấy, đợt vừa rồi em đã cho nhập chưa? Dạ đợt vừa rồi em cho nhập rồi anh ạ, nhưng mà người ta mang đến mà chưa đủ chất lượng với anh. Thế nên em báo nhà cung cấp họ đặt đợt mới rồi đấy ạ. Chắc là khoảng tầm mùng 5 tháng 3 này là họ giao đến đấy ạ. Thế à? Thằng nào vừa rồi công nhân cũng báo với anh là bảo là không thấy những cái đồ đấy. Dạ vâng, chắc là mùng 5 tháng 3 này là có đấy. Để anh về anh liên hệ lại xem với nhà cung cấp, họ báo em là ngày mùng 5 tháng 3. Thế anh cảm ơn em nhé. Dạ vâng. Chào Giờ em. anh khỏe không? Anh vẫn khỏe. Thế thôi anh làm việc đi nhá. Chào em nhé. Vâng ạ. Đợt này công việc tại công ty như thế nào rồi? Hiện tại thì tất cả các xưởng gỗ em đang cho làm sofa về thì bên cho anh Xuân. Còn tất cả công trình mấy nhà dân thì vẫn đang hoạt động bình thường ấy. Được rồi, thế thì em muốn giúp anh vấn đề này nhé. Đợt này anh cũng đang đi tìm thủ tiêu, nhưng Mà lần trước anh đã tìm thấy cô tóc ngắn kia chưa? Cô ấy có biết thông tin về Tử Tiêu không ạ? anh cũng đã tìm thấy cô gái tóc ngắn đó em ạ. Nhưng rất tiếc, cô gái tóc ngắn đó đã không biết gì về thông tin của Tử Tiêu. Nhưng mà anh thấy một điểm này là rất lạ nha em nhé. Đến lúc anh cho xem ảnh của Tử Tiêu, anh hỏi xem Tử Tiêu ở đâu thì cô gái đó có biểu hiện là cô đã quay vào trong nhà và đóng cửa lại. Rồi cô ấy còn đuổi anh đi nữa. Không biết cô gái này có liên quan gì đến Tử Tiêu hay không? Thế hả anh? Hay là anh để em điều tra thêm về cái bạn nữ này. Thế được rồi, thế em giúp anh nhé. Vâng. Mà anh ạ, cái việc anh nhờ bạn em điều tra ấy, thì bạn ấy điều tra đến đâu rồi? Nói đến việc này thì anh mới nhớ, mấy hôm nay cũng chưa thấy bạn ấy thông báo gì cho anh. Vâng, thế để em thử gọi điện cho bạn ấy xem. Alo bạn à? Ở đây. Thế việc anh Sáng nhờ bạn điều tra thì bạn điều tra đến đâu rồi? Thì chúng tôi thì cũng vừa mới tập được mấy thông tin thôi. Thế bạn có thể đến chỗ nhà anh Sáng được không? Mình gặp nhau nói chuyện một tí. Được. Chào bạn nhé. Ok bạn. Bạn ấy thì cũng mới điều tra được một ít thông tin rồi anh. Được rồi, mình cứ đợi bạn ấy đến.
Rồi một ít thông tin nhỏ nhưng cũng rất tốt em ạ. Anh nghĩ chắc chắn cô gái tóc ngắn đó có liên quan đến Tử Tiêu mà, nên cô ấy mới có thái độ như thế với anh. Em nghĩ cũng vậy. Thì thôi mình chờ bạn Phong đến, xem là bạn anh có cập nhật thông tin gì không. Đi đến Em đang ngồi này. Phong à, cái việc mà anh nhờ em ấy, thì em làm đến đâu rồi? Trong mấy ngày vừa qua anh nhờ em theo bác gái, em cũng không nắm bắt được nhiều thông tin lắm anh ạ. Em là cũng không là thấy bác ấy đi tìm gặp Tử Tiêu, cũng thấy bác ấy nhắc đến tên của cô ấy anh ạ. Em đã nghe mẹ anh nói gì về cô gái ấy? Em nghe thấy bác nói về Tử Tiêu và gia đình của cô ấy và công ty Thiên Trường gì. Có cả công ty Thiên Trường nữa em. Sao anh nhắc đến Tử Tiêu lại nói đến công ty Thiên Trường nhỉ? Công ty Thiên Trường này thì anh cũng biết, đó là một công ty rất mạnh, ngày trước đã làm ăn cùng với lại công ty của bố mẹ anh. em cũng nghe nói về công ty Thiên Trường này ạ, mà cũng phá sản cách đây cũng khá lâu rồi. Đúng rồi, công ty này cũng phá sản lâu rồi. Công ty Thiên Trường phá sản từ rất lâu rồi, không thể nào liên quan đến Tử Tiêu được. Mà sao mẹ anh lại nhắc đến vấn đề đó? Anh cũng không biết nữa, nhưng mà có thông tin gì về liên quan đến Tử Tiêu thì anh sẽ điều tra rõ, và anh sẽ tìm hiểu về công ty Thiên Trường này xem công ty này có liên quan gì đến Tử Tiêu hay không. Thế được rồi, để mà giúp anh điều tra về việc này. Em thấy cô gái tóc ngắn đấy cũng rất là khả nghi đấy, có khi là cô ta cũng liên quan đến Tử Tiêu đấy. Được rồi, thế thì anh cảm ơn em nhé. Còn Phong, em giúp anh vẫn đi theo mẹ anh nhé. Việc này thì anh cứ để cho em. Đấy, em là chào anh. Thì em cứ đi làm việc đi. Thế anh gửi cái địa chỉ của nhà các bạn cho mình biết giúp anh. Đây để anh gửi địa chỉ cho. Anh gửi địa chỉ của nhà của bạn ấy cho em rồi đấy. Có đấy thôi. Địa chỉ là nhà này cũng cách đây khá xa nhé, nhưng mà liên quan đến Tử Tiêu thì phải điều tra đến cùng. Thế thì em đi giúp anh việc này nhé. Vâng. Thế anh đi điều tra. Em phải. Công ty Thiên Trường, mình phải tìm hiểu về công ty này xem thế nào. Sao cái trang báo này về công ty Thiên Trường này bị ẩn như thế này nhỉ? Không biết những cái tờ báo cũ có liên quan gì đến thông tin này không nhỉ?
Công ty Thiên Trường có rất nhiều công nghệ mới này. Đối thủ cạnh tranh này. Sao lại có tên cả công ty của mẹ mình ngày trước? Công ty của mẹ mình là đối thủ cạnh tranh của Thiên Trường, thì chắc chắn mẹ mình sẽ biết tại sao công ty Thiên Trường này phá sản. Đấy, chắc nó mệt quá ấy. Nó nằm nghỉ đi nấu cho cháu tí cháo cho nó ăn. Hôm nay bắt được ít cá, mấy cá to. Phương ơi, cá không ông bán cho tôi món. Vâng, có mỗi con 2 cân với gần 2 cân với lại món cá con nữa. Vậy ông bán cho tôi con cá to nhá. Vâng, thế bà vào đây uống nước không? Thôi, tôi đứng đây một tí nữa là ông bắt cho tôi về thôi. Vâng. Các bà chờ tôi tí ra thuyền tôi bắt cá nhá. Vâng, tôi đứng đây tôi chờ ông. Bắt cho tôi con to ấy. Vâng.
con này bao nhiêu ông? Tầm độ 2 cân nữa, tầm độ 2 cân hơn 2 cân tí thôi. Ông ơi, hai cân hai ông ạ. Ông lấy đâu tiền thì tôi gửi ông đây. Lấy vào 200. Bây giờ ông có đứa nào ho trong này không? Bà nói bé thôi, cháu nó bị đuối nước, tôi vừa đưa nó về đây. Từ lâu cho ông? Nó mới bị. Nó ở đâu đây? Không biết được nó ở đâu. Thế nhà bà có con gái không? Có quần áo cô cũng cho cháu mấy bộ. Bây giờ cháu nó chẳng có quần áo mà. Tí nữa tôi về tôi xem rồi tôi đặt cho mấy bộ. Vâng. Vài ba bộ. Vâng. Rồi tôi xin ông giá tôi đi về nhá. Vâng. Tí nữa tôi về tôi nhặt tôi mang cho ông nhá. Vâng ạ. Mẹ ơi. Dạ. Vâng, ra làm gì ạ? Mình đang làm sách ở trong phòng. Bữa nay con lên công ty à? Con chưa lên công ty đâu mẹ. Con cũng bận một số công việc mẹ nên cũng chưa đến công ty được. Con cũng đã xem qua một số bài báo nói về công ty Thiên Trường. Công ty đấy hoạt động rất là mạnh mẹ. Thế mẹ có biết đến công ty đấy không? Trước đây thì mẹ cũng biết công ty đấy. Thế nhưng mà công ty đấy làm ăn thì không minh bạch. Cho nên là cũng đã phá sản từ lâu rồi con ạ. Thế nhưng mà tại sao tự nhiên con lại hỏi đến công ty đấy để làm gì? Con cũng xem trên các cái số báo trên điện tử mẹ và cả cái tờ báo Nhân dân này ngày trước cũng có thời điểm đấy. Con cũng biết là cái công ty Thiên Trường này hoạt động rất là mạnh, nhưng không hiểu tại sao mà công ty đấy lại phá sản. À mẹ ơi, có phải là giám đốc công ty đấy tên là Huy và có vợ tên là Nan không mẹ? Con ạ, mẹ thì mẹ cũng chỉ biết về cái công ty Thiên Trường đấy thôi. Thế còn ai làm giám đốc thì mẹ cũng không biết đâu. Mà công ty đấy ấy, làm ăn nó không minh bạch ấy, cho nên là đã bị phá sản từ lâu rồi con ạ. Cho nên con bây giờ con cũng không lên tìm hiểu với công ty đấy để làm gì. Nó cũng không giúp gì được cho công ty của con hiện tại bây giờ đâu. Không phải cái công ty này làm ăn không minh bạch đâu mẹ. Con cũng đã tìm hiểu về công ty Thiên Trường này rồi. Họ cũng có một chỗ đứng rất tốt trên thị trường. Nhưng mà không hiểu tại sao công ty này lại dẫn đến bị phá sản. Con cũng đã tìm hiểu rồi mẹ. Công ty của mẹ ngày trước cũng đã làm ăn với công ty này rồi. Nhưng mà sao mẹ lại bảo mẹ không biết ông Huy giám đốc của công ty đấy là như thế nào? Mẹ đã bảo là cái công ty này nó phá sản từ lâu lắm rồi. Con cứ đi quá sâu vào cái công ty này để làm cái gì? Nhưng mà không phải tự nhiên mà con tìm hiểu về công ty này đâu mẹ. Con cũng đã tìm hiểu, hình như là giám đốc Huy với vợ giám đốc đấy có liên quan đến Tử Tiêu mẹ. Như mẹ cũng đã biết rồi đấy, Tử Tiêu cô ấy nói cô ấy đã không có bố mẹ từ nhỏ, nên bây giờ con đã tìm hiểu được thông tin về bố mẹ Tử Tiêu thì con sẽ phải tìm ra bằng được mẹ. Con bé Tử Tiêu ấy là một con bé mồ côi, không cha không mẹ. Cho nên là con bé nó cũng không liên quan gì đến cái công ty này. Con cũng đừng đi sâu quá vào việc này nữa. Thực ra thì con cũng đã tìm hiểu về bố mẹ của Tử Tiêu nên con cũng chỉ muốn giúp Tử Tiêu thôi mẹ.
Thôi con ạ, khó khăn lắm ấy thì con cũng mới được như ngày hôm nay. Thế nên là con cũng không tìm hiểu gì về quá khứ của công ty Thiên Trường này nữa. Nó cũng không có lợi gì được cho con đâu. Thế lâu rồi con không về. Hôm nay ở nhà thì ăn cơm với mẹ để mẹ đi nấu. Hai mẹ con đi cùng ăn. Thôi mẹ, bây giờ con cũng có một số công việc cần phải đi giải quyết thì mẹ cứ ở nhà nấu cơm ăn đi, con ăn phải nhiều cái công việc đã. Con chào mẹ. Con đi nhá. Không hiểu tại sao sáng nó lại tìm hiểu về công ty Thiên Trường như này nhỉ? Bây giờ nếu mà con trai mình mà nó dừng điều tra cái công ty Thiên Trường này ấy, thì sẽ không có chuyện gì xảy ra đâu. Nhưng mà nó mà cố tình điều tra đến cùng ấy, thì mọi chuyện ấy, thì sẽ bị bại lộ hết ấy. Bây giờ mình phải tìm cách để xử lý việc này, chứ không thể để cho con trai mình điều tra đến công ty Thiên Trường này nữa. Ông Tuấn à? Thế tôi đang có một số việc để muốn bàn với ông một tí. Thì tôi gửi địa chỉ quán cà phê đấy thì ông cứ ra đấy ông đợi tôi đấy nhá. Thế nhá. Hình như là cô gái này. Đúng địa chỉ đây. Alo anh Sáng à? Ừ. Em vừa gửi hình ảnh cho anh rồi đấy. Anh xem là có phải cô gái đấy không? Anh cũng đã xem rồi em ạ. Đúng là cô gái đấy em ạ. Cô gái mà tóc ngắn đấy. Vâng. Ừ. Thế đúng không ta? Chị ơi. Sao đây? Vâng. Chị cho em hỏi chị có tên là Nhung không ạ? Đúng rồi, thế anh là ai? Chị ơi, cho em hỏi một chút. Mấy hôm trước chị có đến một cái công trường ở gần đây và đã nói chuyện với một cô gái ở công trường đó đúng không chị? À, mà đây. Em có hình ảnh của cô ấy đây. Đây là cái cô gái mà em cần tìm. Chị có biết cái cô gái này không ạ? Không, tôi không gặp bao giờ đâu. Chị cố gắng nghĩ kỹ lại xem chị đã gặp cô gái này lần nào chưa? Không, tôi không gặp bao giờ đâu. Thôi, anh đi về đi. Chị ơi! Không biết cái cậu Tường có làm gì cô ta không nhỉ? Mà hôm trước ấy, có người đến tận nhà tìm mình. Không biết có gì dính dám gì đến pháp luật không? Mình phải gọi điện cho cậu ta mới được. Alo. Alo em à?
Vâng, em nghe chị ơi. Hôm trước mày có làm gì con bé không mà để có người đến tận nhà tìm chị đấy? Không, em có làm gì đâu. Chị không biết đâu nha, có gì liên quan đến pháp luật là không liên quan gì đến chị đâu đấy. Chị yên tâm. Ờ. Cô ta nói chuyện với cô gái đấy nữa là người đàn ông đến tìm với lại ai? Không biết có phải cô gái đấy là Tự Kiêu không? Thôi mình cứ đi thôi. Cô làm ơn cho cháu hỏi quanh khu này có cái cô Thanh nào mà ngày trước làm ở công ty Thiên Trường ấy. Cô Thanh à? Cô đấy cũng tầm tầm bằng tuổi cô phải không? À dạ vâng, đúng rồi. Đúng rồi, ngày trước cô ấy ở đây gần đây. Nhưng mà cô ấy bán nhà rồi, bán nhà trọ ngay đây này. Thì cô chuyển ra chỗ ngoài gần thành phố gì ấy. À dạ. Vâng. Cô đang làm ở bên đây đấy. Cháu sang cháu hỏi xem đây gần bên đấy xem là cô bây giờ hiện tại ở đâu. Cô chuyển cái này mấy năm rồi? Lâu rồi ạ. Từ lâu rồi. Vâng, thế cháu cảm ơn cô nhé. Chào cháu. À đây mà làm ơn cho con hỏi có ngoài có nhà cô Thanh ở đây không? Nhà dưới này có cái điện. Nhà bán ga gì cơ? Vâng, con cảm ơn bà nhé. Cô ơi. Ơi. Hỏi gì đấy? Vâng. Cô ơi, cho cháu hỏi đây có phải là nhà cô Thanh mà ngày trước cô làm ở trong công ty Thiên Trường không ạ? Đúng rồi, có việc gì đấy? Cháu cũng muốn đến hỏi thăm về công ty Thiên Trường và gia đình nhà giám đốc Huy ạ. Ok, cháu vào đi. Cháu vào nhà đi. Ngồi đây cháu. Vâng ạ. Cháu ngơi. Có việc gì đấy cháu? Cháu giới thiệu với cô, cháu tên là Sáng. Cháu cũng muốn nhờ cô giúp đỡ cho cháu. Ngày trước công ty của bố mẹ cháu cũng là đối tác của công ty Thiên Trường. Và bây giờ cháu muốn tìm hiểu thêm về công ty Thiên Trường. Tại sao công ty ấy lại bị phá sản? Cháu có phải con nhà bà Nghĩa không? Dạ vâng ạ.
Cô nghe thấy mọi người nói là cháu có một công ty xây dựng riêng phải không? Vâng ạ. Muốn tìm hiểu gì về công ty Thiên Trường? Cháu muốn biết là cách quản lý và tại sao công ty Thiên Trường đó bị phá sản. Nói về giám đốc Huy ấy, thì ông ấy rất là tốt. Ông ấy đối xử với nhân viên rất là tử tế. Trong làm ăn ấy, ông ấy không bao giờ dùng thủ đoạn. Nhưng mà mẹ cậu lại không bao giờ nghĩ như vậy. Không chấp nhận công ty Thiên Trường phát triển, mà bà ấy còn mua chuộc đối tác của công ty. Cậu ấy đã tung tin giả về công ty Thiên Trường ấy, để họ quay lưng lại với Thiên Trường. Rồi bà ấy dàn dựng một vụ gian lận những tài chính về công ty của ông Huy bị điều tra đấy. Khi công ty ấy bị phá sản ấy, họ không còn đường lui nữa và rồi. Mà cô ơi, cô cho cháu hỏi, giám đốc Huy còn có một cô con gái nữa đúng không ạ? Đúng rồi đấy. Từ ngày công ty bị phá sản ấy, cô cũng không biết gì về thông tin của gia đình nhà ông ấy nữa. Cô ơi, cô cho cháu hỏi, cô có giữ một cái đồ vật kỷ niệm hay là một bức ảnh về gia đình của ông Huy? Cô có đấy. Thế cô có thể cho cháu xem được không? Rồi đây đợi cô đi lấy nhá. Vâng. Đây cô đang tìm đây. Đây rồi. Đây. Đây là ảnh. Đây là ảnh của con ông Huy đấy. Ông Huy đây. Đấy. Còn đây nữa, cái này là lúc con bé nó mấy tháng tuổi ấy, cô chụp cùng với nó đây. Cô ơi, cho cháu mượn 2 cái bức hình này để cháu tìm hiểu về gia đình ông Huy và con gái của ông ấy được không cô? Được. Thì cô cho cháu mượn nhé. Mọi việc cô ấy nói đã rất rõ ràng, nhưng mình vẫn phải tìm hiểu về giấy tờ giữa công ty Thiên Trường và mẹ mình nữa. Bà uống gì? Cho tôi cốc trà đào. Cháu ơi, cho ông cốc trà đào nhá. Ông đến đâu chưa? Đấy là một lúc rồi. Bây giờ bà uống nước đi. Thế hôm nay tôi hẹn ông ra đây thì có mất thời gian của ông không? Không, công việc của tôi nó vẫn đều như thế thôi. Những gì Rồi, không xong rồi. Có người theo dõi chú Tuấn rồi. Thế thì hôm nay bà có việc gì mà hẹn tôi ra đây? Thật ra
hôm nay thì tôi có một việc rất là quan trọng muốn bảo với ông. Tôi đồng ý đấy. Bây giờ con trai tôi đang điều tra công ty thị trường. Hiện tại đang có người theo dõi chúng ta, chuyện ấy không nên nói ở đây. Vào nước. Tất cả công việc giải quyết đều có cách của nó, nên đây là không phải lo lắng gì cả, bạn yên tâm. Tôi rất tin tưởng vào ông. Cháu ơi, cháu dậy ăn cháo ơi cháu ơi. Ông nấu cháo cho tôi. Nào. Ông đi đánh cháu về rồi ạ. Cố gắng ăn nhá. Cháu cảm ơn ông. Ăn cháo đi. Ông nấu cháu cá cháu ăn đấy. Hôm nay may ông lại được con cá 2 cân. Thế thì một ít cá ông nấu thì cháu bắt cháu ăn. Cháu cố gắng ăn đi cho nó khỏe nhá. Cháu cảm ơn ông ạ. Cháu ăn có thấy nó ngon miệng không? Ông ạ, cháu nấu ngon lắm ạ. Ăn nhiều vào nhá. Vâng ạ. Thế ông ăn chưa ạ? Ông nhẩn ra tí nữa ông ăn. Cháu vẫn còn nhiều lắm. Thế ông ăn đi không có đói. Kệ ông cứ ăn đi. Vâng ạ. Ông ơi, Ai gọi thôi. tôi mang cho cháu món quần áo đây này. Vâng, cứ vào đây. Mời vào đây. Con gái nhà tôi, bằng con này thôi. Cho cháu mấy bộ quần áo. Con gái nhà tôi nó cũng bằng con này thôi. Vâng. Thì tôi cho ông và ông cho cháu mà. Vâng. Cảm ơn bà. Thế cháu cảm ơn bà. Cháu cảm ơn ông. Dạ, ông cho cháu mặc. Vâng, cảm ơn bà. Tôi cũng chẳng có người phụ nữ cho nên không quần áo mặc. Vâng. Thế, Con gái nhà cảm tôi ơn thì bà. nó cũng bằng con này thôi. Cháu ơi, đây quần áo cũ của con gái nhà bác nó cũng bằng này thôi. Thì bác cho cháu mặc tạm vậy. Cảm ơn bác ạ. Như thế này cô lắm rồi. Thế con cần giúp đỡ cháu nhiều quá. Thì cũng là may bà cho cháu không có thì tôi cũng không có quần áo cho cháu mặc. Cảm ơn bà. Chứ con nhà tôi nó cũng bộ quần áo cũ thôi ông ạ. Vâng. Cháu ăn đi. Cháu ăn cháo đi. Vậy ông làm cá được không? Bình thường tức là đều là 100-200 thôi. Tôi cuốn tạm lại mấy tuần ra cho vào ông ạ. Vâng ạ. Mẹ ơi! Mẹ!
thầy toàn là những cuốn sổ mà mẹ ghi chép hàng ngày, không biết cái tài liệu để đâu. Sáng lại về nhà, không biết là nó đã ăn uống gì chưa nhỉ? Con mới về à? Vâng ạ. Thế con đã ăn uống gì chưa? Con cũng vừa ở công trường về mà. Thế mẹ đi đâu về đây? Mẹ vừa đi có chút việc về. Vâng. Thế con về đây rồi thì không để mẹ đi nấu cơm hay là con mình ăn nhá? Thôi mẹ, bây giờ mình nấu cơm thì nó cũng lâu, hay là mẹ đi nấu cho con ăn một bát mì cũng được. Thế con đợi mẹ thế nhá. Vâng. Thế con cứ ngồi đấy nghỉ ngơi đi nhá, để mẹ đi nấu cho nhá. Vâng ạ. Những cái tủ ở đây thì không thấy hồ sơ đâu. Không biết mẹ mình có để hồ sơ trong bàn làm việc không nhỉ?
Toàn bộ giấy tờ này đã chứng minh mẹ mình chính là người đã hãm hại công ty của nhà Tử Tiêu đến bờ vực phá sản. Đây cũng là nguyên nhân khiến cho Tử Tiêu cô ấy không còn được ở bên cạnh gia đình của mình nữa. Sáng ơi, để đồng đi sang rồi con trường ăn đi. Nó đi đâu rồi? Sáng ơi, sao con lại vào phòng của mẹ? Tại sao con lại tự ý vào phòng của mẹ, lại còn dùng hết cả đồ của mẹ như thế? Mẹ à, đây có phải là toàn bộ cái hồ sơ liên quan đến công ty Thiên Trường phá sản đúng không mẹ? Mà tại sao mẹ lại làm như thế này? Trong lĩnh vực làm ăn kinh tế cần phải có sự cạnh tranh. Công ty nào mạnh thì công ty thắng. Còn công ty Thiên Trường ấy, họ không làm được việc đấy. Họ thất bại là chuyện đương nhiên. Mẹ, dù ở thời điểm nào đi chăng nữa thì vẫn phải cần có sự cạnh tranh công bằng mẹ. Chứ không dùng thủ đoạn để cho công ty người ta phá sản. Đó cũng không phải là chiến thắng đâu mẹ. Và đây chắc cũng là lý do mà mẹ đã ngăn cản con đến với Tử Tiêu đúng không mẹ? Mẹ không biết gì về quá khứ của Tử Tiêu cả. Không, mẹ nói dối con. Mẹ giấu dối ở đâu? Mẹ nói thật cho con biết đi mẹ. Từ khi cô bỏ đi đến giờ, mẹ không hề gặp cô ấy à? Được rồi, mẹ đã không nói sự thật cho con thì con sẽ điều tra đến cùng. Tại sao mẹ làm tất cả vì con mà con lại đối xử với mẹ như vậy? Mọi chuyện đã bị bại lộ hết như này, giờ không biết phải làm nào. Hay là mình gọi điện cho ông Tuấn này. Bây giờ mà mình điện cho ông Tuấn mà ông biết con trai mình biết hết chuyện như này rồi, liệu ông ấy có xử lý con trai mình không nhỉ? Như này không được.